Đấy các bạn, đây là chiếc xe máy mình lắp ghép ngày hôm nay, một chiếc mùi chiếc xe máy mới. Mình đã lắp rất nhiều chiếc xe máy ở trên kênh Mchapelle TV rồi. Các bạn có thể lên kênh của mình xem những bài hướng dẫn của mình nhé. Xem clip của mình thấy hay thì hãy đăng ký kênh ủng hộ Mchapelle TV. Ngoài ra thì trên kênh mình có rất nhiều clip khác, không chỉ lắp ghép xe máy đâu, lắp ghép rất nhiều mô hình. Các bạn có thể lên kênh Mchapelle TV của mình xem các clip, mà nếu hay thì hãy đăng ký kênh, like và share clip của mình nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Tìm được hẳn 4 cái. 4 chiếc xe liền, đẹp luôn. Thì mình sẽ cho lên xe tải này nhá. Xe chúng ta để ở đây vừa luôn. Đây, để múc lồn đây. Wow, đây là nhiều đồ chơi lắp ghép này. Tất cả đều có trên kênh Mchapelle TV. Các bạn có thể lên kênh Mchapelle TV để xem nhá. Get over here. Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Các bạn ơi, các bạn có nghe thấy mình nói gì không? Các bạn ơi, ngoài trời như các bạn thấy có thể là mưa đang rất là to. Hôm nay mình lắp ghép một chiếc xe máy mình đang lắp trong nhà, và bên ngoài trời thì mưa rất là to đây. Các bạn có thể nhìn thấy đây chính là chiếc xe máy mình vừa lắp ghép xong. Đây. Trời mưa to quá, chúng ta không thể ra ngoài được. Đó, một chiếc xe máy, hai chiếc xe máy. Các bạn thấy có đẹp không nào? Nhưng bạn xe máy khác nữa. Thì các bạn hãy xem bài hướng dẫn của mình ở trên kênh Mchapelle TV nhá. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.